Nếu bạn đang suy nghĩ đến việc làm ép dầu để kinh doanh, thì trước khi nghĩ tới mua máy, có một điều rất quan trọng bạn cần hiểu rõ. Thị trường dầu sạch hiện nay không thiếu khách, nhưng khách chỉ tin khi họ hiểu và nhìn thấy. Rất nhiều người làm sai ngay từ đầu vì nghĩ rằng cứ ép được dầu là bán được, nhưng thực tế, thứ khách cần không chỉ là dầu mà là sự minh bạch. Khi khách được nhìn thấy lạc đưa vào máy, thấy dầu chảy ra, thấy quá trình lọc rõ ràng, thì niềm tin được tạo ra ngay tại chỗ, không cần quảng cáo cầu kỳ. Một mô hình ép dầu hiệu quả không phải là làm lớn, mà là làm đúng công suất và đúng nhu cầu khu vực. Với công suất khoảng 30 đến 35 kg mỗi giờ, bạn hoàn toàn có thể phục vụ ép thuê theo mẻ hoặc ép gối đầu để bán cho quán ăn nhỏ, gia đình quen trong xóm. Quan trọng là biết ép theo mẻ vừa phải, bán nhanh, không trữ dầu quá lâu để giữ mùi thơm và chất lượng. Khi dầu ngon, khách quay lại không phải vì bạn nói hay, mà vì họ ăn thấy khác. Ép dầu là mô hình không đòi hỏi mặt bằng lớn, không cần nhiều nhân công, nhưng lại đòi hỏi người làm phải hiểu nghề và làm có tâm. Khi bạn làm đúng, khách tự giới thiệu thêm khách, tiền vào đều từng ngày. Đó là giá trị thật của mô hình ép dầu, không phải ở cái máy, mà ở cách bạn vận hành và xây dựng niềm tin với người mua.